Overlord Mask for the Dead. Chương 2 Hiền Vương xâm lâm. Phần 3 Hợp tác với Goblin. Sau cuộc chạm trán với đàn hỗn độn thú, đoàn người tiếp tục tiến vào khu rừng. Surako nhận thấy ánh sáng xung quanh ngày càng yếu đi. Dù vẫn đang là ban ngày, khu rừng đã trở nên tối hơn rất nhiều. Mare nhận ra rằng họ đã tiến rất sâu vào khu rừng nguyên sinh. Aura lại được cử đi trinh sát. Lần này, những con thú mà cô phái đi đều trở về an toàn. Chúng chỉ phát hiện một vài ô nhiễm thú, nhưng không có dấu hiệu bất thường nào cho thấy một Krex đang ở gần. Điều đó khiến Mare đặt ra một câu hỏi. Liệu thực sự có Krex ở đây hay không? Ian lại có một lý do để tin rằng nó phải tồn tại. Đại xâm lâm Top chiếm một phần rất lớn lãnh thổ của vương quốc Ze, Estes. Với số lượng ô nhiễm thú và hỗn độn thú đang tràn ra khỏi khu rừng, khả năng một Krex tồn tại ở đâu đó bên trong khu vực này là rất cao. Ian hỏi Aura liệu Aura có nhìn thấy dấu hiệu nào của Hiền Vương xâm lâm hay không. Aura trả lời rằng cô chưa phát hiện sinh vật nào phù hợp với mô tả mà Ian đưa ra. Nhưng cô đã tìm thấy một thứ khác. Dấu chân của Goblin. Thông tin này lập tức khiến một số thành viên Sunlight Scripture cảnh giác. Goblin từng tấn công làng Carle. Vì vậy, một số người cho rằng tốt nhất nên tiêu diệt chúng ngay khi tìm thấy. Nhưng nhân vật chính lại có một ý kiến khác. Goblin cũng có thể cung cấp thông tin. Nếu chúng thực sự sống trong khu rừng này, chúng có thể biết chuyện gì đang xảy ra ở đây. Một thành viên Sunlight Scripture phản đối. Anh ta không muốn hợp tác với Á Nhân. Cuộc tranh luận nhanh chóng trở nên căng thẳng. Người này cho rằng Á Nhân là mối đe dọa đối với con người. Ian cuối cùng phải yêu cầu anh ta im lặng. Ông thừa nhận rằng những mất mát trong quá khứ khiến người này khó có thể chấp nhận việc hợp tác với Goblin. Nhưng trong tình hình hiện tại, họ phải sử dụng mọi nguồn lực có thể để hoàn thành nhiệm vụ. Những gì họ đang làm cũng chính là để bảo vệ gia đình và những người thân của mình. Cuối cùng, nhân vật chính quyết định tự mình xử lý việc tiếp xúc với Goblin. Aura đề nghị đơn giản là bắt một tên Goblin rồi thẩm vấn. Nhưng Mare và Surako không đồng ý. Họ không muốn biến những Goblin trong khu rừng thành kẻ thù. Surako cũng chỉ ra rằng việc giành được lòng tin của Goblin sẽ rất khó. Cô từng tiếp xúc với một Goblin và biết rằng chúng vốn không tin tưởng con người. Hơn nữa, nhóm của họ đều có hình dạng giống con người. Surako được hỏi liệu cô có thể biến thành Goblin bằng khả năng biến hình hay không. Nhưng khả năng này có giới hạn. Cô cần có kích thước tương đương với đối tượng mà mình muốn bắt chước. Ngay cả khi cố gắng biến đổi, hình dạng cũng sẽ không hoàn chỉnh. Cuối cùng, nhân vật chính đưa ra lựa chọn. Aura và Mare sẽ là người tiếp cận Goblin, bởi hai người là Dark Elf. Và Dark Elf từng là những kẻ cai trị đại xâm lâm Top. Nếu còn Goblin nào biết về lịch sử của khu rừng, có lẽ chúng sẽ nhận ra thân phận của hai chị em. Aura và Mare nhanh chóng tìm thấy một Goblin đơn độc. Goblin vô cùng bất ngờ khi nhìn thấy hai Dark Elf. Aura và Mare đưa ra một câu chuyện rằng họ đang trở về vùng đất tổ tiên. Sau đó, họ hỏi Goblin về nguyên nhân khiến quái vật trong khu rừng gia tăng. Nhưng Goblin không chịu trả lời. Nó lập tức gọi những đồng loại khác đến bao vây hai chị em. Aura và Mare không hề bị đe dọa. Thay vào đó, hai Dark Elf cho những Goblin thấy sự chênh lệch sức mạnh giữa đôi bên. Nhận ra mình không thể chiến thắng, những Goblin lập tức bỏ chạy. Aura không chấp nhận việc chúng rời đi mà chưa trả lời câu hỏi. Cô và Mare đuổi theo. Nhưng trong lúc chạy trốn, những Goblin bất ngờ gặp một Hanging Spider. Một trong số chúng bị con quái vật tấn công. Aura và Mare lập tức can thiệp. Aura nhanh chóng đánh bại Hanging Spider. Sau đó, cô trách Goblin vì đã bỏ chạy trong khi điều cô muốn chỉ là thông tin. Nhưng vì Goblin vẫn quá miễn cưỡng hợp tác, Aura quyết định tìm một Goblin khác để hỏi. Còn Goblin hiện tại sẽ phải tự đối phó với con quái vật đang dần tỉnh lại. Trước tình thế đó, Goblin cuối cùng cũng đồng ý hợp tác. Sau khi Hanging Spider bị đánh bại, Goblin kể lại những gì nó biết. Thông tin về lịch sử khu rừng không nhiều. Nhưng về tình hình hiện tại, nó biết một điều rất quan trọng. Khu rừng phía Bắc đã xảy ra biến động lớn. Đó là lý do Goblin và những sinh vật khác phải chạy khỏi khu vực của mình. Việc chúng tấn công làng Carne chỉ là vì ngôi làng nằm trên đường chạy trốn. Ngoài ra,
sinh vật từng thống trị khu vực phía nam của khu rừng cũng đã biến mất. Goblin gọi nó là dã thú phương Nam. Nhóm nhanh chóng nhận ra rằng sinh vật này chính là thứ được gọi là Hiền Vương Xâm Lâm. Aura lập tức muốn tận mắt nhìn thấy sinh vật huyền thoại này. Goblin miễn cưỡng dẫn hai chị em đến rìa lãnh địa của nó. Nhưng Goblin không chịu tiến thêm. Ngay khi nghe thấy một âm thanh từ phía trước, nó lập tức bỏ chạy. Aura và Mare tiến về phía trước. Nhưng thứ xuất hiện trước mặt họ chỉ là một sinh vật lớn của khu rừng. Aura thất vọng. Cô quyết định xử lý con quái vật đó trước. Sau đó sẽ tiếp tục khám phá lãnh địa của Hiền Vương Xâm Lâm. Cuộc điều tra trong Đại Xâm Lâm Top đã cho nhóm của nhân vật chính thêm nhiều manh mối. Họ xác nhận rằng những sinh vật trong rừng đang chạy trốn khỏi một thứ gì đó ở phía bắc. Họ cũng biết được rằng dã thú phương Nam, sinh vật từng kiểm soát khu vực này, đã biến mất. Và theo lời Goblin, đó chính là Hiền Vương Xâm Lâm. Giờ đây, nhóm điều tra đã tìm thấy lãnh địa của sinh vật huyền thoại ấy, nhưng không ai biết bên trong lãnh địa đó đang chờ đợi họ là Hiền Vương hay một mối nguy còn đáng sợ hơn. Và ở video tiếp theo, Aura và Mare sẽ thực sự bước vào vùng đất mà những Goblin còn không dám đặt chân tới. Hãy cùng chờ đón diễn biến tiếp theo ở video sau. Cảm ơn các bạn đã xem. Hẹn gặp lại các bạn. Mas for the dead. Subscribe to the channel or else I will bonk you. 面を上げよ。